Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, vừa mới bước chân ra khỏi khu ổ chuột thì ngay lập tức Hứa Thanh đã bị 7 tên thập hoang giả bao vây. Nhưng qua đã biết đây là một team lập vội vì đứa nào cũng cảnh giác lẫn nhau. Trong đám này, nổi bật nhất là một gã đô con vác rìu chiến khổng lồ tên là Tàn Ngưu. Gã ta cách Hứa Thanh gần nhất nên vừa liếc mắt, tên giao hỏa này đã lớn tiếng quát: "Muốn chạy à? Tao thích nhất là hành hạ mấy thằng oắt con như mày đấy." Lời vừa dứt, gã không nói nhiều, phóng thẳng cây rìu về phía Hứa Thanh. Ở phía đối diện, tiếng xé gió vang lên, vù một tiếng, Hứa Thanh né gọn. Thay vì bỏ chạy, hắn lao thẳng về phía thân hình to lớn của Tàn Ngưu. Lợi dụng thân hình nhỏ bé, Hứa Thanh trườn tới, tay cầm một que sắt đen nhánh, từ dưới đâm ngược lên cằm của gã khổng lồ. Tàn Ngưu kinh hãi ngửa người ra sau, né được đòn hiểm nhưng vẫn bị rạch một đường, làm tiết canh của gã văng ra tung tóe. Thế nhưng thấy một kích không trúng, Hứa Thanh lập tức rút con dao găm ở bắp chân, cúi người và phập một tiếng, găm thẳng con dao xuyên qua mu bàn chân của Tàn Ngưu, cắm chặt gã vào lòng đất. Tàn Ngưu hét lên một tiếng thảm thiết, Hứa Thanh thì đã nhanh như chớp lùi về sau một bức tường đổ, ánh mắt hắn lạnh như sói, sẵn sàng cho trận đấu tiếp theo. Thấy gã đô con bị thương, mấy tay đồng đội cầm cung đã giương lên. Đúng vào lúc này thì một giọng nói già nua vang lên: "Đủ rồi!" Người nói là một lão giả đeo bao tay. Hứa Thanh nhận ra đây mới chính là đội trưởng của nhóm này. Lão ta ra lệnh cho Tàn Ngưu dừng tay và cả nhóm rời đi. Gã đô con bị ăn hành ngập miệng, dù không cam tâm nhưng vẫn phải nghe lệnh. Trước khi rời đi, không quên ném cho Hứa Thanh một ánh mắt đầy sát khí. Tưởng mọi chuyện kết thúc, ai ngờ khi cả nhóm đi được vài chục trượng, Lôi Đội đột nhiên dừng lại. Ông quay đầu hỏi Hứa Thanh: "Tiểu hài tử, có muốn rời khỏi đây cùng ta không?" "Chú ý nhé, lão nói là cùng ta chứ không phải cùng chúng ta." Sau một hồi suy tính, nhìn thấy mối đe dọa từ Tàn Ngưu, Hứa Thanh quyết định đi theo. Dọc đường, Tàn Ngưu không ngừng liếc hắn bằng ánh mắt yêu thương hình viên đạn. Rõ ràng đang chờ thời cơ Lôi Đội không để ý là làm thịt hắn ngay. Hứa Thanh cũng biết mình đang mang một quả bom nổ chậm bên người. Hắn bắt đầu lên kế hoạch, suốt quá trình di chuyển, hắn vờ tỏ ra hữu dụng, dùng sự quen thuộc địa hình để giúp cả nhóm tìm được nhiều đồ có giá trị hơn. Hắn biết Tàn Ngưu rất tham lam nên cố tình dẫn đường đến những nơi có nhiều đồ. Kết quả, tên gia hỏa kia dù đang bị thương vẫn cố vác nặng, khiến gã kiệt sức và mệt mỏi hơn những người khác rất nhiều. Đêm đó, cả nhóm hạ trại, sau khi được Lôi Đội trong một cái túi ngủ, Hứa Thanh kiên nhẫn chờ đợi. Nửa đêm, khi tất cả đã ngủ say, hắn nhẹ nhàng bò ra khỏi túi ngủ, di chuyển không một tiếng động đến lều của Tàn Ngưu. Thấy tên đô con này đang ngủ say vắt lưỡi, Hứa Thanh không chút do dự, rút dao găm xoẹt một đường ngọt lịm qua cổ họng đối phương. Tên gia hỏa kia bừng tỉnh trong kinh hoàng, nhưng Hứa Thanh đã dùng tay bịt chặt miệng gã lại, dùng cả thân mình đè lên khiến gã không thể vùng vẫy hay kêu la. Và chỉ sau hơn 10 lần hô hấp, Tàn Ngưu đã tắt thở. Để xóa mọi dấu vết, Hứa Thanh lấy ra cái đầu rắn độc trong túi, dùng nọc độc của nó để hòa tan toàn bộ thi thể của Tàn Ngưu thành một vũng tinh huyết màu đỏ nhạt, cứ thế để nó thấm hết xuống đất. Sau khi cẩn thận dọn dẹp hiện trường, tạo giả cảnh Tàn Ngưu tự ý bỏ đi, Hứa Thanh bình thản quay về túi ngủ của mình. Sáng hôm sau, cả nhóm nháo nhác vì Tàn Ngưu và cả cái lều của gã đã biến mất. Mọi người đều đoán tên gia hỏa kia tham lam nên đã lẻn đi một mình. Chỉ riêng Lôi Đội, khi thu lại túi ngủ, ông đã nhìn Hứa Thanh đầy thâm ý và hỏi một câu: "Hiện tại còn đi theo ta không?" Hỏi một câu này, lão ta biết tổng mọi chuyện mà cậu nhóc đã làm. Nghe vậy, Hứa Thanh im lặng rồi tiếp tục đi theo. Những ngày sau đó, cả nhóm lần lượt tách ra, cuối cùng chỉ còn lại Hứa Thanh và Lôi Đội. Trên đường đi, Hứa Thanh lặng lẽ lắng nghe thu thập được vô số thông tin về thế giới bên ngoài mà bản thân chưa từng biết, về thể lực thất huyết đồng, về vùng đất tử thổ và cả đại dục vọng cổ xa xôi. Khi nghe đến 3 chữ dưỡng bảo nhân, Hứa Thanh tò mò hỏi, Lôi Đội lạnh lùng nói, đó là những kẻ dùng chính tinh huyết của mình để nuôi dưỡng, gột rửa ô nhiễm cho các pháp bảo. Tiếp tục hành trình, Lôi Đội tỏ ra khá tốt với Hứa Thanh, lão cho cậu nhóc 3 cái màn thầu nóng. Tuy nhiên, với sự cẩn trọng đã thành bản năng, đầu tiên Hứa Thanh chỉ giả vờ ăn và quan sát những người khác. Khi thấy họ không có gì bất thường, hắn mới ăn một miếng nhỏ, ngậm trong miệng một lúc, xác định không có độc mới dám nuốt. Dù rất đói, hắn vẫn ăn 2 cái và cẩn thận cất cái cuối cùng đi như một báu vật. Khi Hứa Thanh hỏi tại sao lại tốt với mình, Lôi Đội chỉ đáp, sau này có lòng thì cho ta chút đồ ăn là được. Nghe vậy, hắn nghi vấn hỏi, ngươi thích ăn cái gì? Lôi Đội suy nghĩ một chút rồi nói, rắn đi, đồ chơi đó mùi vị không tệ. Sau 7 ngày đi đường, cả hai rốt cuộc cũng đến nơi. Lôi Đội chỉ về phía ngọn núi trước mặt rồi lên tiếng nói, đó là một doanh địa của thập hoang giả, nằm cạnh một cấm khu cũ. Thập hoang giả ở đây kiếm sống bằng cách vào cấm khu hái thất diệp thảo để bán cho các tu sĩ luyện bạch đan. Quy tắc ở doanh địa này rất đơn giản, mạnh được yếu thua, thực lực là nhất. Không phải ai cũng có thể vào, mỗi một người lạ muốn có quyền lưu lại đều cần phải trải qua một trận thí luyện. Mà ngươi, nếu như thành công thông qua, ta có thể cho phép ngươi ở lại chỗ của ta. Đến đây thì cũng hết tập 2 Quang Âm Chi Ngoại. Nếu thấy hay, hãy ấn like và đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để đón xem tập tiếp theo các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!